Da bé mỏng hơn da bạn gấp 3 lần nên rất dễ bị khô. Hãy dưỡng ẩm cho da bé với sữa dưỡng ẩm Johnson's Baby, được kiểm nghiệm nhẹ dịu cho trẻ sơ sinh. Sữa dưỡng ẩm Johnson's Baby nay có thêm sữa tắm dưỡng ẩm Johnson's Baby mới.